Xin chào các bạn. Trong video hôm nay tôi lại nói số về Trung Quốc nữa. Tại vì tôi sẽ nói về chủ nghĩa dân tộc cực đoan Trung Quốc. Và nếu bây giờ có người Trung Quốc đăng quay video này, tại vì tôi có tập phục để tiếng Trung cho nên người Trung Quốc có thể coi hiểu. Nếu bây giờ có người Trung Quốc đăng quay video này, xin để tôi báo cho bạn, thực ra tôi không muốn nói số về Trung Quốc nữa. Xin các bạn Trung Quốc thông cảm. Tại vì nếu tôi không nói số về Trung Quốc thì không có nhiều người coi. Có một số khán giả Trung Quốc nói rằng tôi nói số về Trung Quốc là tìm được một mật mã tài phú, tức là kiếm tiền bằng cách nói số về Trung Quốc. Tôi phải chấp nhận rằng họ nói rất đúng. Tại vì chính là có nhiều người không thích Trung Quốc, cho nên tôi nói số về Trung Quốc có thể thu hút nhiều khán giả. Tôi không biết điều đó là tội lỗi của tôi hay là tội lỗi của người Trung Quốc. Tôi thực sự hy vọng có một ngày nào đó đa số khán giả trong thế giới này đều thích Trung Quốc, đều yêu mến Trung Quốc thì có thể để tôi kiếm tiền bằng cách nói tốt về Trung Quốc. Tôi chỉ là một người kiếm tiền bằng YouTube thôi. Cho nên nếu đa số khán giả thích người Trung Quốc thì tôi sẽ nói tốt về Trung Quốc. Nếu đa số khán giả không thích người Trung Quốc thì tôi sẽ nói xấu về Trung Quốc. Chỉ là đơn giản vậy thôi. Tôi thực sự hy vọng sẽ có một ngày nào đó tôi có thể nói về chủ đề là chủ nghĩa dân tộc đáng kính trọng của Trung Quốc thay vì chủ nghĩa dân tộc cực đoan Trung Quốc. Hy vọng các bạn Trung Quốc cố lên, làm người ta càng ngày càng thích Trung Quốc. Cố lên,加油, fighting! Hay là có bạn Trung Quốc không muốn chờ lâu nữa, muốn tôi ngay lập tức dần nói số về Trung Quốc. Tôi cũng có thể làm được, nếu donate 1 tỷ cho tôi ngay lập tức shut up! Tôi cũng xin các bạn thông cảm, tại vì tôi nói nói đầu quá lâu quá dài. Ok, chủ đề của video hôm nay là tại sao chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc có xu hướng cực đoan. Các bạn thân mến, năm 2017, Tổng thống Trump có đi thăm Trung Quốc và có gặp mặt với ông Tập Cận Bình. Và Tổng thống Trump và ông Tập Cận Bình có một đối thoại như sau. And I guess the oldest culture they say is Egypt at 8,000. 对，埃及更古老一些，但是呢，文化没有断过流的，始终传承下来的只有中国。 But the Chinese civilization. So this is your original form, very much. Yeah, it really is. 这就是原来的文化。对， Yeah. 就我们这些人也是原来的人， And people like us 黑头发、 will 黄皮肤， be traced back to 传承下 5,000 来 years 的。 ago. 我们叫龙的传人。 Red hair, yellow skin. We call ourselves the inheritance of people going down from That's great. That's great. Tổng thống Trump trả lời rất tuyệt vời. Nếu tôi là Tổng thống Trump, trong nội tâm của tôi sẽ cảm thấy kỳ lạ. Tại vì khi đó Tổng thống Trump đi thăm Trung Quốc là vì muốn bàn về chiến tranh thương mại giữa nước Mỹ và Trung Quốc, tức là vấn đề kinh tế. Thế vấn đề về văn hóa Trung Quốc không bao giờ bị gián đoạn, có gì liên quan? Bên dựa trên đối thoại này, chúng ta đã có thể suy đoán tại sao bây giờ chủ nghĩa Trung Quốc có xu hướng cực đoan. Trong video hồi trước, tôi có đưa ra một quan điểm cho rằng dân tộc là thực sự tồn tại. Còn chủ nghĩa dân tộc thì không nhất định. Tại vì chủ nghĩa dân tộc chắc chắn phải có một quốc gia, dân tộc là thống nhất với nhà nước có khác biệt cho nên chủ nghĩa dân tộc sẽ có khác biệt. Một quốc gia có thể có nhiều dân tộc nhưng tất cả dân tộc trong quốc gia này đều phải ủng hộ một chủ nghĩa dân tộc thống nhất. Thì sẽ có một vấn đề là làm thế nào để có thể thuyết phục người dân chấp nhận một chủ nghĩa dân tộc thống nhất. Ý là trong bất cứ chủ nghĩa dân tộc nào đó đều phải có một số yếu tố làm cốt lõi để người ta có thể nhận xét rằng mình đồng ý yếu tố này, mình có yếu tố này cho nên mình ủng hộ chủ nghĩa dân tộc này, mình tiếp nhận nhà nước dựa trên chủ nghĩa dân tộc này. Khảo sát các quốc gia, chúng ta có thể nhìn thấy được có mấy yếu tố như sau. Một, tôn giáo là giống nhau, ví dụ nước Iran, người dân đều theo Hồi giáo, lãnh tụ quốc gia cao nhất là bậc thầy Hồi giáo cao nhất, người Iran đồng ý Hồi giáo là cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc Iran. Hai, ngôn ngữ là giống nhau, ví dụ nước Pháp, nếu phải trở thành công dân nước Pháp, phải đi thi tiếng Pháp, chứng minh trình độ tiếng Pháp đã đến một mức nào đó, mới có tư cách trở thành người Pháp, có thể nói từ tiếng Pháp, mới có tư cách làm người Pháp. Tiếng Pháp là cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc Pháp. 3. Tiếp nhận một bộ pháp luật giống nhau, ví dụ nước Mỹ, nếu phải trở thành công dân nước Mỹ cũng phải đi thi, không chỉ phải chứng minh trình độ tiếng Anh đã đến một mức nào đó, cũng phải chứng minh có hiểu biết giá trị hiến pháp của nước Mỹ. So sánh 3 yếu tố này, chúng ta có thể nhìn thấy rằng chỉ có yếu tố pháp luật mới có kiểu loại trở và tính bắt buộc, cho nên pháp luật thực ra là yếu tố ổn định nhất trong bất cứ chủ nghĩa dân tộc nào đó.
Các bạn thấy tôn giáo và ngôn ngữ không có kiểu loại trở, tức là trên thế giới này có thể có nhiều quốc gia đều có nói một ngôn ngữ giống nhau hoặc theo một tôn giáo giống nhau. Ví dụ Malaysia và Indonesia đều là theo Hồi giáo, đều là nói một ngôn ngữ giống nhau, nhưng là hai quốc gia riêng. Chỉ có pháp luật có kiểu loại trở, tức là không có đạo lý là hai quốc gia đều tuân theo một bộ pháp luật giống nhau. Một quốc gia chỉ có một bộ pháp luật, chỉ có người dân của quốc gia đó phải tuân theo thôi. Không có đạo lý là người Malaysia nếu sống ở Malaysia, không có sinh sống ở Indonesia và tự dưng đi tuân theo pháp luật của Indonesia và tự hào về pháp luật của Indonesia. Không có đạo lý này. Còn bất cứ dân tộc nào ở Malaysia nếu là công dân của Malaysia đều chắc chắn bắt buộc phải tuân theo pháp luật của Malaysia. Ví dụ tôi là người Malaysia, tiếng miền Tây của tôi không phải là tiếng Mã Lai, tôi cũng không theo Hồi giáo, nhưng tôi nhất định tiếp nhận pháp luật của Malaysia, tôi nhất định trung thành với nguyên thủ quốc gia của Malaysia. Nói đến đây, chúng ta có thể làm rõ một điều là pháp luật mới là quan trọng nhất. Xây dựng một quốc gia thật ra ý là thuyết phục người dân tiếp nhận một bộ pháp luật giống nhau. Pháp luật là như thế nào thì quốc gia là như thế nấy. Còn tôn giáo và ngôn ngữ thật ra đều là yếu tố phụ. Quay trở về Trung Quốc, chủ nghĩa dân tộc của Trung Quốc chính là có một vấn đề là nó không chỉ mãn nguyện với yếu tố pháp luật của Trung Quốc và cũng chuyển sang lấy tôn giáo và ngôn ngữ làm cốt lõi của dân tộc. Các bạn thân mến, khi Tổng thống Trump gặp mặt với ông Tập Cận Bình đặc biệt báo cho Tổng thống Trump rằng văn hóa Trung Quốc không bao giờ bị gián đoạn và cứ chuyển giao đến bây giờ. Dựa trên câu nói như vậy, chúng ta có thể phán đoán rằng trong nội tâm của ông Tập Cận Bình thì ý là trong nội tâm của tất cả người Trung Quốc đều thấy vậy. Tôi tin rằng không có người Trung Quốc nào có dám phản đối. Trong nội tâm của ông Tập Cận Bình, cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc không hẳn là pháp luật. Tại vì pháp luật của Trung Quốc chỉ có lịch sử 73 năm, nhà nước Trung Quốc là thành lập sau năm 1949. Nhưng ông Tập Cận Bình đặc biệt lấy lịch sử quá khứ của Trung Quốc, không phải là lịch sử 500 năm gần đây, là lịch sử 5.000 năm gần đây, làm cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc. Thế Trung Quốc có cái gì mà có lịch sử lâu dài như vậy? Ngôn ngữ chỉ có thể là Chữ Hán, tôn giáo chỉ có thể là Nho giáo. Nói đến đây, thực sự có một điều đáng than thở. Ngay cả có nhiều người nói rằng ông Tập Cận Bình là học theo Mao Zedong. Nhưng tôi phải nói một câu công bằng trong ông Tập Cận Bình. Ít nhất về mặt chủ nghĩa dân tộc, ông Tập Cận Bình hoàn toàn trái ngược với Mao Zedong. Tại vì bản thân Mao Zedong rất ghét Nho giáo, thấy Nho giáo là điều lạc hậu và cũng không thấy tiếng Hán hay Chữ Hán có điều đáng tự hào gì. Cho nên khi đó người Trung Quốc mới có thể tiếp nhận chữ giản thể, tức là có thể tiếp nhận chữ Hán giản hóa hơn. Thậm chí khi đó có một ý kiến là dần dần loại trừ chữ Hán. Theo tôi, bây giờ chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc lấy chữ Hán và Nho giáo làm cốt lõi, thật ra sẽ tạo nên một xu hướng cực đoan. Tại vì trong lịch sử không chỉ có Trung Quốc tiếp thu Nho giáo và chữ Hán. Bây giờ có nhiều người Trung Quốc muốn báo cho người Nhật Bản rằng Nhật Bản cũng chịu ảnh hưởng từ Nho giáo, cũng có dùng chữ Hán. Nho giáo và chữ Hán đều là bắt nguồn từ Trung Quốc. Nhật Bản biết xấu hổ chưa? Theo tôi, bây giờ đã là thời hiện đại rồi. Bây giờ Trung Quốc cũng không phải theo Nho giáo, cũng không phải dùng chữ Hán ngày xưa nữa. Trung Quốc và Nhật Bản là hai quốc gia khác biệt riêng, vì Trung Quốc và Nhật Bản đều có một bộ pháp luật của bản thân mình. Ví dụ như bây giờ người Indonesia báo cho người Malaysia rằng Malaysia cũng là nói tiếng Mã Lai là bắt nguồn từ Indonesia. Malaysia biết xấu hổ chưa? Không có ai sẽ nói thế, tại vì ai đều biết điều đó không quan trọng. Hay là người Ả Rập báo cho người Malaysia rằng Malaysia cũng là theo Hồi giáo là bắt nguồn từ Ả Rập. Malaysia biết xấu hổ chưa? Cũng không có ai sẽ nói thế, tại vì ai đều biết điều đó không quan trọng. Theo tôi, nếu chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc bây giờ chỉ lấy pháp luật và chế độ của quốc gia mình làm cốt lõi thì sẽ không khiến người ta, đặc biệt những quốc gia láng giềng, cảm thấy khó chịu. Theo tôi, mục đích nguyên bản của chủ nghĩa dân tộc là vì muốn xây dựng một quốc gia mà không phải là vì muốn truyền bá một ngôn ngữ hay một tôn giáo nào đó. Pháp luật mới là yếu tố quan trọng nhất của một quốc gia, không có ai có thể đi tranh cãi. Không có lý là sẽ có người nói rằng pháp luật bản là của tôi, pháp luật bản là bắt nguồn từ bên tôi. Không có ai sẽ nói vậy, pháp luật bản là của tôi. Ý là gì? Ý là bạn muốn tự hào về pháp luật của quốc gia tôi.
bạn muốn trung thành với nguyên thủ quốc gia của tôi. Wow, thế bạn thực sự có tinh thần bác ái, khâm phục, khâm phục. Các bạn thấy, pháp luật có kiểu loại trở, một quốc gia, một bộ pháp luật. Còn ngôn ngữ và tôn giáo thì không phải, tại vì có lẽ là hai quốc gia nói một ngôn ngữ giống nhau, theo một tôn giáo giống nhau. Và bây giờ người Trung Quốc luôn luôn chỉ trích người ta chiếm đoạt văn hóa của họ. Theo tôi, chính là họ không nhận ra rằng pháp luật mới là cốt lõi của chủ nghĩa dân tộc. Văn hóa Trung Hoa và nhà nước Trung Quốc là hai cái khác biệt riêng. Và điều đó cũng không chỉ khiến họ luôn luôn đi trên cái với những nước láng giềng ở bên ngoài, cũng sẽ khiến một số người Trung Quốc bị xúc phạm ở trong nội bộ. Các bạn thân mến, các bạn từng có chú ý tin tức này không? Ngày 16 tháng 8, tranh cãi dữ dội việc cô gái Trung Quốc bị cảnh sát thẩm vấn vì mặc kimono. Một cô gái Trung Quốc cho biết cô đã bị cảnh sát bắt giữ và thẩm vấn vì mặc kimono, trang phục truyền thống của Nhật Bản để chụp ảnh ở thành phố Tô Châu. Người Trung Quốc mặc kimono sẽ bị bắt, tại sao? Xin coi video tại chỗ. 如果你穿汉服来，我绝对不会这样说，对吧？但是你穿和服啊，作为一个中国人来说，你是中国人，你是中国人吗？头上有什么理由呢？涉嫌寻衅滋事，好吧？我们正常穿一个衣服。好吧，那你们跟我们回去吧，好吧？东西叫我可以吗？我们的。Cô gái này có giải thích điều gì? Xin để tôi phiên dịch và trình bày như sau. Đầu tiên, câu chuyện là xảy ra vào ngày 8 tháng 10, từng Hoài Hải Tô Châu, không phải là ở quán kỷ niệm nào hay vào ngày kỷ niệm nào trong tin tổng trên mạng. Tại vì ngày 15 tháng 8 là ngày kỷ niệm thắng lợi chống Nhật Bản của chiến tranh thế giới thứ hai. Cô gái này là chụp ảnh vào ngày 10 tháng 8, không phải là ngày 15. Câu chuyện là khi đó buổi chiều, em đang chụp ảnh về JK của Corporatio. Tôi không biết JK ý là gì. Buổi tối em chuyển sang mặc kimono của Corporatio, muốn tái hiện hình ảnh trong manga là Summertime Rendering, tức là bưng takoyaki với shinpei, tức là hình ảnh cái này. Đã có chụp hai ảnh ở bên khác trên tầng, sau đó bị cảnh sát mang đi khi đang xếp hàng chở takoyaki với người chụp hình. Lý do là kích động rắc rối, phải phối hợp điều tra khi trong cuộc cảnh sát được báo cho rằng sẽ trát hầu tòa, yêu cầu bọn em cho xem nội dung của điện thoại. Tổng cộng mất khoảng 5 giờ, có trải qua việc giáo dục, ghi chép, kiểm tra tất cả nội dung trong điện thoại, xóa ảnh, chụp ảnh em và tịch thu kimono. Bọn em tự cho phép rời đi vào 1 giờ sáng. Em không có gì, chỉ là sau đó có gọi điện cho trường học chụp ảnh. Nếu bạn muốn nghe nội dung như sau, em cũng có thể báo cho bạn. Xin lỗi, em không nên không ngại cảm xúc của công chúng. Mặc kimono ra đường, đó là một hành vi sai trái và rất nguy hiểm. Em rất xin lỗi vì đã tổn thương tình cảm dân tộc. Tại sao có sự kiện này xảy ra? Chính là vì người Trung Quốc không biết phải phân biệt văn hóa và nhà nước. Cô gái này yêu thích văn hóa Nhật Bản, không đại diện cô gái này không trung thành với nhà nước Trung Quốc. Nhưng đó cũng là một kết quả người Trung Quốc tăng trưởng, tại vì chính là họ luôn luôn nghĩ rằng văn hóa và nhà nước là giống nhau, luôn luôn kêu gọi người ta chiếm đoạt văn hóa của họ. Nói đến đây, có lẽ sẽ có một ngày nào đó người Trung Quốc không chỉ không thể mặc kimono, ăn sashimi cũng không được.